Chưa ra vườn nghe chim hót rất là thích. Chuột kêu, chim hót. Con Cương bên này. Vâng. Chim hót các bạn. Con này lai mấy cút đi à? Vừa không sủa, giờ sủa đều không. Vân Anh lên Hà Nội rồi. Đang làm công ty á? Vừa nhắc phát về luôn, nào đốt giấy vệ sinh lên, kinh thật. Vừa mới nhắc xong, mua cho que kem. Đang ho đấy bạn à. Ho trời nóng vẫn cứ phải ăn. Thôi tiết kiệm thế, cứ phải tráng ăn thoải mái. Em vừa về hôm nay.
Cái chè lá to này. Vườn nhà mình rộng lắm rồi, cây cối mấy cái ruối nó leo hết lên hàng rào. Ủa, cây chè là to xanh mơn mởn này. Bà Vượng, cháu vừa về hôm nay. Dạ. Và đang kiếm toàn ruồi cưới chưa? Dạ vâng. Bác xây cái bể to anh, bể này là chuyên để nước cho ngan thôi mà to này. Bể to thật. Về đến nhà. Chắc kiếm chai nước uống các bác. Kem. Đủ các loại kem này. Một cốc này. Kem sữa dừa này. Cần lại ăn thử miếng. Mà rượi nóng quá, mái tôn nổ đùng đùng đùng.